Phù thủy trong văn hóa thường có hình tượng là những mụ già xấu xa, ác độc, luôn dùng những tà thuật đen tối của mình để hãm hại người khác. Thế nhưng liệu cách hiểu này có đúng về các phù thủy không? Vì sao phù thủy thường là những người phụ nữ? Và liệu phù thủy có còn tồn tại trong xã hội ngày nay? Mình là Dương và hôm nay hãy cùng tụi mình tìm hiểu về thế giới của phù thủy cùng biểu tượng ma thuật quyền năng nhất của họ, ngôi sao Pentacle. Ngôi sao 5 cánh là một biểu tượng rất cổ xưa của nhân loại, đã xuất hiện từ những năm 3.500 trước công nguyên và nguồn gốc của nó được cho là từ sự quan sát chu kỳ di chuyển của sao Kim xung quanh trái đất. Các nền văn hóa cổ đại như Lưỡng Hà, Hy Lạp và La Mã đều đã gắn sao Kim với một vị nữ thần của họ như Ishtar, Aphrodite, Venus, và vì thế mà ngôi sao 5 cánh là một trong những biểu tượng đầu tiên được dùng để tượng trưng cho tính nữ. Về mặt toán học và hình học, ngôi sao 5 cánh đạt được một tỷ lệ vàng hoàn hảo, thể hiện cái đẹp lý tưởng. Vì thế mà nó đã được xem như là một biểu tượng huyền bí, xuất hiện dày đặc trong những cuốn sách về ma thuật và được cho là có quyền năng dự đoán tương lai, thực hiện phép thuật, điều khiển toàn bộ thế giới tự nhiên cũng như các thế lực siêu nhiên. Đến thế kỷ thứ 19 thì các nhà huyền bí học đã xác định rõ ý nghĩa các phương hướng của ngôi sao 5 cánh. Với cánh trên cùng, tượng trưng cho năng lượng tinh thần của con người có thể chi phối và điều khiển 4 nguyên tố vật chất còn lại trong tự nhiên, gồm lửa, nước, đất và không khí. Như vậy, biểu tượng Pentacle về cơ bản là một ngôi sao 5 cánh có vòng tròn bao quanh, là biểu tượng gắn với tính nữ, thể hiện sự thống nhất năng lượng tinh thần và vật chất, kết nối con người với thế giới tự nhiên. Nó có thể giúp người sử dụng triệu hồi những nguồn năng lượng tự nhiên hay các linh hồn vô hình xung quanh. Đây chính là những năng lượng quan trọng nhất của một phù thủy. Vì vậy mà Pentacle cũng đã trở thành biểu tượng của cộng đồng những phù thủy huyền bí từ thời xa xưa. Theo truyền thống tại châu Âu thì thuật phù thủy Witchcraft thường mang ý nghĩa xấu xa và được hiểu là việc sử dụng những ma thuật đen tối để làm hại hoặc gây vận rủi cho người khác và chống lại cộng đồng của mình. Điều đặc biệt là khái niệm phù thủy Witch trong văn hóa phương Tây thường chỉ những người phụ nữ. Nguồn gốc của định kiến này có từ câu chuyện của bà Eva trong Kinh Thánh. Theo sách Sáng Thế, Eva đã bị quỷ dữ dụ dỗ làm trái lời của Thiên Chúa và ăn lấy trái cấm trong vườn địa đàng. Do vậy mà phạm phải tội lỗi đầu tiên của loài người, dẫn đến việc con người bị trục xuất xuống trần gian và phải chịu mọi sự khổ đau, khó nhọc. Vì thế mà phụ nữ đã bị nhà thờ Công giáo thời Trung Cổ cho là nguồn gốc của tội lỗi, là đối tượng yếu đuối dễ bị quỷ dữ cám dỗ và thao túng, trở thành những phù thủy thờ phụng quỷ dữ để sở hữu ma thuật hắc ám làm hại con người. Trong suốt thời Trung Cổ và cận đại tại châu Âu, hàng trăm ngàn phụ nữ đã bị kết tội là phù thủy, là nguyên nhân gây ra bệnh dịch hạch, nạn đói và cái chết cho con người. Kết cục của họ là bị hành hình bằng nhiều cách như treo cổ, giam chết hoặc thiêu sống. Những phương pháp nhận diện, săn lùng và tra tấn phù thủy còn được hướng dẫn chi tiết trong cuốn sách Malleus Maleficarum hay Búa phù thủy, được soạn bởi giáo sĩ người Đức Heinrich Kammer. Trong hơn 100 năm, Búa phù thủy đã trở thành cuốn sách bán chạy nhất tại châu Âu chỉ sau Kinh Thánh và là cơ sở để những cuộc thanh trừng phù thủy tại châu Âu và châu Mỹ diễn ra vô cùng gay gắt. Và nổi tiếng nhất phải kể đến phiên tòa Salem vào thế kỷ 17. Năm 1692, tại làng Salem thuộc vịnh Massachusetts, Hoa Kỳ, hai đứa trẻ là Elizabeth Parris và Abigail Williams đột nhiên bắt đầu có những biểu hiện kỳ lạ, thường xuyên chịu những cơn động kinh bất thường, cơ thể bị co quắp và la hét một cách bất kiểm soát. Các bác sĩ trong làng kết luận rằng chúng đã bị trúng tà thuật của phù thủy. Những triệu chứng này tiếp tục xảy ra với nhiều đứa trẻ tại Salem, gây nên một sự hoang mang tột độ. Dân làng đã lập tức gán tội phù thủy cho những người phụ nữ có vẻ ngoài dị biệt và sống cách biệt với xã hội, cụ thể là nô lệ da đỏ Tituba cùng hai cô gái Sarah Good và Sarah Osborne. Để được thoát tội, Tituba đã miễn cưỡng nhận mình là phù thủy và tố cáo hai cô gái kia ép buộc mình bỏ bùa những đứa trẻ. Và từ 3 nạn nhân đầu tiên này, hàng loạt vụ đấu tố phù thủy tiếp tục diễn ra ở khắp Salem, dẫn đến kết cục là hơn 200 người, phần lớn là phụ nữ, bị kết tội là phù thủy.
19 người đã bị treo cổ, khiến đây trở thành vụ săn lùng phù thủy đẫm máu nhất trong lịch sử nước Mỹ. Tuy nhiên, đến thời hiện đại, những phù thủy không hề biến mất, mà thậm chí còn được phát triển một cách chính thức thành một tôn giáo đa thần mới, gọi là Wicca, được sáng lập bởi phù thủy người Anh là Gerald Garnet vào đầu thế kỷ 20. Đây được xem là một tôn giáo hoàn thiện mà nước Anh đã sản sinh cho thế giới, và biểu tượng ngôi sao 5 cánh Pentacle chính là biểu tượng quan trọng nhất của tôn giáo mới này. Cộng đồng Wicca được gọi là các phù thủy. Họ tôn thờ một cặp đôi hai vị thần cổ xưa gồm Heart God, nam thần có sừng, và Triple Goddess, nữ thần bồ ba, tượng trưng cho sự kết hợp thần thánh của cặp đối lập nam và nữ như âm và dương của phương Đông. Nam thần có sừng chính là hình ảnh của những vị thần đầy dục tính, có bản năng hoang dại và nắm giữ quyền năng sản sinh sự sống mà tụi mình đã giải thích trong video về biểu tượng cái đầu dê Baphomet. Cũng chính vì hình tượng vị thần có sừng này mà cộng đồng phù thủy thường bị kết tội là đã tôn thờ quỷ Satan. Trong khi đó, nữ thần bộ ba là một nữ thần có 3 hình tượng riêng biệt cùng tồn tại trong một bản thể thống nhất, gồm Maiden, trinh nữ trẻ tuổi, Mother, người mẹ sản sinh, và Grown, lão bà thông thái. 3 hình tượng này chính là tượng trưng cho 3 giai đoạn cuộc đời của một người phụ nữ, cũng như 3 pha của mặt trăng, trăng khuyết, trăng bán nguyệt và trăng tròn. Sự kết hợp vị nam thần 2 sừng và nữ thần có 3 gương mặt này được các phù thủy xem là thần thánh và được thể hiện trên biểu tượng ngôi sao 5 cánh huyền bí của họ. Còn vòng tròn bên ngoài ngôi sao 5 cánh chính là để giúp các phù thủy liên kết sức mạnh tinh thần với 4 nguyên tố tự nhiên để thực hành những ma thuật của mình. Các phù thủy thường thực hành những nghi lễ của mình sâu trong rừng dựa vào các ngày chu kỳ của mặt trời, gọi là Sabbath. Trong nghi lễ này thường có sự hiện diện của một chiếc đũa phép, một con dao thiên, một chiếc chén thánh và một biểu tượng Pentacle. Chiếc đũa phép dùng để vẽ một vòng tròn ma thuật nhằm tạo ra một không gian linh thiêng để thực hành các nghi lễ. Theo truyền thống, các phù thủy sẽ đứng thành vòng tròn và với sức mạnh của ngôi sao Pentacle, họ hoàn toàn hòa nhập với thế giới tự nhiên. Ở vị trí trung tâm vòng tròn này là một đại tư tế và một nữ tư tế đội 2 chiếc vương miện của nam thần và nữ thần. Họ cầu xin 2 vị thần tối cao chiếm lấy thân xác của mình và sau đó tiến hành nghi thức giao hợp với nhau để đạt được năng lượng ma thuật cao nhất. Nhưng ngày nay, nghi lễ giao hợp này chủ yếu được thực hiện một cách tượng trưng bằng cách đâm con dao thiên vào chiếc chén thánh. Những ma thuật của Wicca không nhằm mục đích hãm hại cộng đồng, mà ngược lại, chúng nhằm chữa lành, bảo vệ, sinh sản hoặc chống lại những ma thuật đen tối. Theo chính ghi chép của đại phù thủy Gerald Garner, vào năm 1940, một nghi lễ đã diễn ra tại khu rừng New Forest tại Anh nhằm tạo ra một nguồn năng lượng ma thuật chống lại sự xâm lược của Đức Quốc xã. Không biết có phải nhờ ma thuật của các phù thủy hay không, nhưng đúng là lực lượng không quân Hoàng gia Anh đã giành chiến thắng quyết định trước phát xít Đức vào năm này, và nước Anh sau đó đã hoàn toàn tránh khỏi nguy cơ bị Đức xâm chiếm. Đến những năm 60 của thế kỷ trước, khi những phong trào phản văn hóa như hippie, nữ quyền và bảo vệ môi trường bùng nổ tại phương Tây, Wicca là những phù thủy bị săn lùng một cách oan ức và dã man, đã trở thành một tôn giáo lớn mạnh với hàng triệu tín đồ trên thế giới. Và biểu tượng ngôi sao Pentacle huyền bí đã trở thành biểu tượng chính thức của tôn giáo này. Nó xuất hiện xuyên suốt trên các bìa sách, trang phục, vật dụng thường thấy của các tín đồ, như một biểu tượng ma thuật đầy quyền năng và một lời tuyên bố hùng hồ của những số phận từng chịu áp bức. Đây đã đường hoàng bước ra ánh sáng của thế giới tự do. Như vậy, có thể nói, biểu tượng ngôi sao Pentacle là một trong những biểu tượng phổ biến nhất trong thế giới ma thuật. Nó thể hiện tính nữ và sức mạnh tự nhiên gắn liền với những phù thủy cùng lịch sử bị đàn áp đầy máu và nước mắt của họ. Ngày nay, nó đã trở thành biểu tượng chính thức của tôn giáo Wicca cùng những tư tưởng đầy tiến bộ về nữ quyền và bảo vệ môi trường sinh thái. Mình hy vọng bạn đã tìm hiểu thêm một chút về thế giới tâm linh của huyền thoại, ma thuật và tôn giáo trong cuộc sống thường nhật của chúng ta. Hãy cho tụi mình biết bạn muốn tìm hiểu về biểu tượng ma thuật nào tiếp theo dưới phần comment, và hãy tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Dương Phan, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.